Chào các bạn nha, chào mừng các bạn quay trở lại với channel của mình. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn mẹo để giúp chúng ta có thể là khắc phục cái tình trạng đó là iCloud ở trên iPhone liên tục báo đầy. Nếu các bạn sử dụng điện thoại iPhone, chắc hẳn là các bạn đã gặp cái tình trạng đó là iCloud liên tục bị báo đầy. Ở đây, mình sẽ vào phần tài khoản iCloud. Và các bạn thấy là tài khoản iCloud của mình cũng đã bị báo đầy. Cụ thể ở đây thì iCloud của mình đã ghi là dung lượng iCloud đã đầy. Và bây giờ thì mình sẽ chỉ các bạn một cách khắc phục tạm thời. Trong trường hợp là chúng ta không muốn nâng cấp lên cái gói iCloud Plus thì bắt buộc là chúng ta phải trả phí. Ở đây nó sẽ có những cái mức ví dụ như là 19.000 đồng trên một tháng các bạn sẽ có 50GB, 69.000 đồng trên một tháng thì các bạn sẽ có 200GB và 249.000 đồng trên một tháng thì các bạn sẽ có 2TB đó. Và đương nhiên là mình sẽ không có tiền để mình nâng cấp lên cái gói này. Vậy thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách chúng ta khắc phục tình trạng iCloud bị báo đầy. Rồi, đầu tiên thì các bạn sẽ vào cái tài khoản iCloud trên điện thoại iPhone. Tiếp theo, các bạn sẽ chọn vào mục ảnh, mặc định cái phần này các bạn sẽ tắt cái phần đồng bộ đi. Các bạn chờ một chút cho tài khoản iCloud đã tắt cái phần đồng bộ ảnh và các bạn kéo xuống trong phần album được chia sẻ các bạn cũng tắt đi. Tiếp theo các bạn chọn vào phần iCloud Drive, các bạn cũng tắt cái phần đồng bộ này đi. Các bạn nhấn vào tắt đồng bộ. Tiếp theo trong phần sao lưu iCloud các bạn cũng tắt luôn. Rồi, và một phần nữa, các bạn sẽ bật vào phần hiển thị tất cả. Chọn vào mục Safari, các bạn sẽ xóa cái phần này. Các bạn chọn vào mục xóa khỏi iPhone của tôi. Các bạn đừng lo, cái mục này nó chỉ xóa ở trên dữ liệu trên Safari thôi, còn trong lịch sử của các bạn thì nó vẫn còn nguyên nha. Rồi, như vậy thì bằng những cái cách trên, các bạn có thể tìm hiểu thêm về những cái phần mà chúng ta có thể tắt đi. Ví dụ như cái phần sức khỏe này, các bạn cũng có thể tắt đi. Các bạn nhấn vào phần xóa khỏi iPhone của tôi. Tiếp theo, trong phần ghi chú, các bạn cũng có thể tắt luôn. Chọn xóa khỏi iPhone của tôi. Như vậy thì các bạn đã tiết kiệm được khá khá cái dung lượng iCloud ở trên điện thoại iPhone.